Alan. Hi. Good to see you again. It's a long time. For a week, right? Yeah. I remember that you told me that you have 2 busy week in September, right? Yes. So when is it? When is it? Let me see. Uh, mm, 19 September, Thursday, 19 September, until until just 30 September. 19 September to 30. 30 September. Yes. Okay. I see. I think just 1 week. Just 1 week, yeah. Yeah. Yes. So, are you free on the weekends? Like, let me see. The 19th Tuesday. 19 is Tuesday. 19. Yeah. So on like Saturday and Sunday on 23 and 24, do you have free time on this weekend? No. All right. Do 30. Okay, I see. All right, now we go back to our lesson today. Okay. Animals and nature. All right. Do you like animals? Yes. A little bit. So what is your favorite animal? Dog. Dog. And I don't like cat. Cat. Okay. Yeah. Why is that? Because the eyes of cat is very Yeah. Scary. I scary eye of cat. Nó nhìn nó ghê ghê. Especially at night, in the dark. Yeah. It looks mysterious and scary. But they are more quiet than dogs, right? Cats are more quiet than dogs. Dogs are noisy. Yeah, noisy, but it dog trung thành là gì ta? Loyal. Loyal với lại khá là dễ bảo, dễ nghe nói. Obedient. Nó không có như mèo, nó hoài cũng không nghe. Dễ bảo. Obedient. Cái này là dùng cho người luôn, vẫn được đúng không? Dễ bảo là cho người, cho con nít luôn, nít, người lớn rồi động vật luôn cũng được.
All right. Okay, so now look at activity 1. There are 3 pictures. Right. So, do you enjoy visiting the zoos? Not really, because zoo in Vietnam is very dirty. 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 Yeah, dirty. Duty means mission. Oh, Yeah. So, have you ever gone to a zoo in France? no, Mm-hmm. no. All right. So, But I hear that zoo in Singapore or Malaysia is very exciting, interesting. interesting. Yeah. I heard that they have many kinds of animals and plants, Mm. vegetables. All right. So, have you ever visited a botanical garden or a natural park? No, no. Do you know what is a botanical garden? Vườn không hiểu lắm. It's like uh, a zoo or a park, but it is built for scientific purpose, for scientific studies, for conservation the animals and plants. Vẫn là du đúng không? Nhưng mà Nó là một giống như là cái từ thảo thảo cầm viên của Việt Nam mình á, cái thảo cầm viên đó dịch sang tiếng Anh đó là botanical garden. Nó cũng thuộc một cái dạng như zoo và một cái dạng như là công viên sinh thái gì đó, nhưng mà nó được xây dựng cho mục đích khoa học để nó thực hiện các nghiên cứu và bảo tồn này nọ. Còn cái zoo mà để dựng lên để cho khách tham quan là với mục đích thương mại là khác. The botanical garden is for scientific studies, and nature park is somehow for conservation. Conservation nghĩa là bảo tồn, bảo tồn. Có hai cái chữ nó khá là dễ nhầm lẫn nè. Conservation với conversation. đúng không? là cuộc đối thoại trò chuyện. Phía dưới là cuộc đối thoại. Conservation, conversation. Thì chữ này phía trên nó sẽ ra chữ conserve là bảo tồn, động từ. Okay. So we have talked about animals, and now we move to talk about plants and flowers. So, do you like plants or flowers? Yes. Okay, plants or flowers? Which? I like plants and flowers. Both. Both. So, do you have any in your home? No, because I just I rent to Yeah, I rent a house. I rent a room. Yeah. So I can't I can plant any plants or flowers. You can have a flower vase or a small kind of plant on your desk. No. Okay. Growing plants takes time and knowledge, watering and fertilizer, many things. Mm.
Alright, now let's move on. Okay, let me ask you a question. Con bướm, what do we call it in English? Cái gì papi gì nữa không nhớ. Butterfly. Nhớ. Butterfly. Mấy cái con bay bay, ví dụ như là mosquitoes, con muỗi, fly là con ruồi, bee là con ong, đúng không? Butterfly là con bướm. Còn một con nữa, con chuồn chuồn. Con chuồn nói sao biết không? You know, Trùng là không biết rồi đó. Dragonfly. Con rồng bay á, con chuồn đó. Alright. So this is a tiger. We have tiger and lion, right? And I have read some articles said that there are a kind of new animals that have blood between tiger and lion. Liger and tigon. Yeah. Đâu rồi. Tiger là cọp con đúng không? No. Bây giờ con cọp là tiger. Con sư tử là lion, đúng không? Bây giờ nó có hai cái loại mới, nó lai giữa sư tử và cọp. Một con gọi là tigon, một con gọi là liger. Thì nó depends on cái con cha mẹ nó là con nào thì sẽ ra hai cái con đó. Kind of funny. Nhìn nó cũng giống như cái cùng loại vậy thôi, chứ mình không phân biệt được. Okay, now look at activity 2 here. We have 5 kinds of animals: mammals, birds, insects, fish, reptiles. Reptiles. Do you know? Bò sát. Yeah, reptiles. Nhưng mà không biết chữ này, ý là mới biết cái chữ này. Reptiles. Có những cái từ mình nhìn là mình biết liền, đúng không? Đã từng gặp ở đâu đó rồi mà mình không có để ý, nhưng mà khi mình gặp lại không biết đọc. Okay. So mammals là gì? Có vú. Động vật có vú. Động vật thú á, kêu bằng thú. Okay. Now let's list some animals out. The first, mammals. Gorilla. Nhớ âm 2 ha, gorilla. Gorilla. Cái chữ ri ở giữa đọc khá là nhanh, gorilla. Là con gì? Gì con tinh tinh. That's right. Rồi, list some animals out. Còn con gì nữa? Mammals. Let's thử coi được biết được nhiêu con nè. Vận dụng trí nhớ. Stretch your memory. Let's see. Không có, nó có từ nhiều nghe rồi, quên rồi, không nhớ gì. Cái đại cũng được nghe. Dog cat. Mice. Mice là gì? Mice là con chuột á, một con chuột.
Mouse sao con nhiều chuột? Không là tặng mouse chứ không như mice. Chicken, không, chicken, not chicken. Ngon, chicken nó phải là ngon. Cái Whale, gì whale là mammal đúng không? Lion, tiger. Tại thấy nãy ở trên rồi nên cũng không định. Leopard. Leopard là con gì? Báo. Yeah. Leopard. Rồi okay. Now let's move to birds. How many kind of birds do you know? Bird. What is a parrot? Không biết. Con vẹt. Cái gì? Parrot. Parrot. Một số chỗ đọc là parrot. Một số chỗ đọc là parrot. A với E. Cái con này có nằm trong đây được không ta? Penguin. I have no idea if penguin is in bird type. Birds or mammals, I don't know. Because it cannot fly. It stands on 2 feet, right? It stands on 2 feet and it cannot fly. I don't know if it's mammal or bird. Chicken. Chick là con gà con. Chicken là con gà lớn. Hen là con gà mái. Chick là viết rồi. Chick, bỏ chữ N đi là thành chick. Yeah. Right. And insects. And mosquitoes. Mosquito là gì? Là con muỗi. Cái mùng là mosquito net. Cái net là cái lưới á. Mosquito net là ở Việt Nam mình gọi là mùng. Insects thì dịch thẳng ra là cái gì? Cái chữ đó đó. Côn trùng. Côn trùng, yeah. Còn loại nào nữa không? Kể nghe. Còn nhiều con sâu. Con sâu những cái từ này có 2 chữ, con sâu đó có 2 chữ. Hai chữ phổ biến, nhưng nó còn một số chữ khoa học nữa không cần nhớ. Chữ mà thường thấy nhất là chữ worm. Sâu. Chữ nữa là caterpillar. Worm là chỉ chung tất cả các loại sâu. Mấy con nhìn giống sâu cũng nói là worm được. Còn con caterpillar là cái con dài dài trên đậu trên lá nha. Còn con worm là con trong mấy, ví dụ như là trong mấy cái trái cây nó hay có là worm. Đây. Một con nữa, con cào cào. Không biết. Grasshopper.
bọ, hai chữ P. Grasshopper. Có một cái gọi là idiom khi mà mình kể chuyện á. When I was still chasing grasshopper, khi tôi còn đi bắt cào cào, là dạng như khi tôi còn nhỏ. Cái gì ít ai nói á. Mà vẫn có nó một cái dạng khá là hiếm. Khi mình nghe thì nó hơi lạ. And butterfly là con bướm nhỏ mà nó hơi có màu sắc, còn mấy con bướm mà đen mà thật là lớn, con này kia bằng con moth. Cũng một loại bướm đêm hay là moth. Con bọ cánh cứng á, bạn biết con bọ cánh cứng không? Bọ rùa. Mà nó cái mình nó hơi màu đỏ, nó có hai cái cánh đó, kêu bằng con bốc á, mình gọi tắt là con này, nhưng mà tên này đủ nó là ladybug hoặc là ladybird. Còn một cái loại bọ cánh cứng thật là bự là beetle. Chỗ này chắc biết. Beetle is the name of the English music band. Beetle. Bọ cánh cứng là bự. Yeah. Okay. Còn bee là con ong đúng không? Bee will create honey in create honey, yeah. That's right. Bee thì nó có một cái cụm cái động từ chích là sting. Sting là ông chích, ông đánh gì đó. Sting. Rồi. Số từ cơ bản thôi. Alright. So fish, shark and tuna. Tuna là cái ngừ đúng không? Do you know any more kind of fish? Ôn lại con cá heo là nói sao? 2 lần. Dolphin. Dolphins, yeah. Dolphin. Nhớ rồi đó. Hôm trước có học cua tôm rồi đúng không? Cua là cái gì? Crab. Tôm. Shrimp. Kiểu sờ mạnh á, chứ không phải là sờ S. Shrimp. Yeah. Okay, let's move to reptiles. Crocodile, snake. Còn gì nữa? Con trăn là gì? Con trăn. I forgot. Có một cái chữ để lát mở lên thử. Rồi như là con thằng lằn thì nói sao? Lizard.
Lisa, you know how to write it? Yeah. Okay. Mà đọc là giờ. Yeah, lizard. Let me find what is con trăng. À, phi thành, đúng rồi. Tự nhiên lại quên cái chữ này. Đây là con trăng. Đây, con trăng đây. Python. Yeah. Ok. Rồi, một số cái từ mà mình đã biết. Bây giờ tôi sẽ mở qua bên từ vựng thử để coi mình có biết thêm cái gì không nha. Đây là cú vocabulary in use. Chơi cho vui. Pets and farms animals. Các động vật, có vật nuôi trong nhà và vật nuôi trong nông trại. Cái này dễ rồi. Sheep, cừu, goat. Goat là con dê đúng không? Yeah. Yeah, goat, rabbit, pig, mouse. Cái farm animals, pets này nó gọi chung một từ là domestic animals. Domestic animals. Những cái con vật mà giữ trong nhà là được con người nuôi á. That live with people. Domestic animals. Here the most common are dog and cats, but people also keep mice, rabbits and goldfish. Goldfish là gì? What is a goldfish? Các bạn. Yeah, right. Okay, farm animals include sheep, pigs, cows, horses, chickens and goats. Cow là gì? Bò. Bò cái, bò mà lấy sữa là cows. Đây, hôm trước có cái cụm này đây nè. A young sheep is called a lamb. Right. Wild animals. Camel. Lạc đà. Là điểu. Hả? Không. Hả? Là điểu. Con lạc đà. À, lạc đà. Trời ơi, nhà sao con kêu là điểu với trời. Chứ mấy con kia nhìn cũng có giống đâu. Ok, chữ này đọc sao? Bear. Yeah, bear. Còn cái chữ nếu mà đọc là beer thì nó thành cái chữ gì? Chịu đựng. Chịu. No, bear vẫn là chịu. Beer nó ra là cái bia mình uống á là beer. À. B. Ủa tưởng cái đó là B hay E chứ. Nhưng mà đọc là beer. Đọc là beer. Còn hàng này đọc là bear. Còn ví dụ như là tôi không thể chịu đựng được nữa, ví dụ là I cannot bear it anymore, vẫn là bear, không phải là beer. Okay. Tiger, leopard. Chữ này nhất em. Geography. Còn hươu cao cổ. Oh sorry, giraffe. Nó không có âm e. Giraffe. Không có đọc cái chữ e này nha. Okay. Giraffe.
Zebra, monkey, lion, elephant, gorilla. Rồi, mấy từ nãy có hết. Insect, bee, ant, mosquito, butterfly, fly, spider. Câu này cũng biết rồi. Alright, whale, shark, eagle. Con này con gì? Chim đại bàng. Yeah, eagle, đại bàng. Snail, snail, Ốc sên. snake. Rồi. Rồi cũng không có nhiều từ lắm. Mấy cái từ mà khó hơn tí nữa thì sau này thường mình không có gặp trong cuộc sống, hay là mình đọc bài này nọ thì nó mình tìm thì thôi. Alright, now let's discuss the questions. Which of these animals have you seen? Okay, let's consider these 10 words first. Which of these animals have you seen? Lại phải nói hơi nhiều. Lại còn phải. I see 6 out of 8 animals. 6. Okay, which of them? Monkey, duck, ant, mosquito, tuna, shark, crocodile, snake. Yeah. So, where did you see them? Did you see them in real life, or did you see them on television? In real life, and I went to the zoo in Vietnam. Yeah, alright. Those are all in the zoo. Those common animals. So, so do you think that they are dangerous, cute, or ugly? Sorry. I don't feel dangerous because they are all kept in the cage, right? Yeah, that's true. But not for people who will find them dangerous. Alright, so lion, crocodile, tiger, bear. I think bear is very dữ. có chữ là fury, furious, fury. Arrogant. Cô viết tả dở thiệt luôn á. Cái này không biết. Từ nha. Đúng rồi. Cái này là hung hăng, hung dữ, arrogant. Còn một cái chữ mà xài riêng cho cái kiểu mà nó giữ sẵn luôn là Ủa cái này là trong cả người động vật luôn đúng không? Đúng rồi. Chữ này là dành cho cả người và động vật luôn. Còn một cái chữ dành riêng cho động vật nữa. Nếu không thì có thể xài cái chữ đơn giản hơn là cruel. Hình như nhớ cái con.
Dạ, thêm. Còn chữ này đúng rồi, chữ này nè. Fierce. Fierce. Fierce dog. Thường là mình sẽ gặp là fierce dog. Để coi chừng chó dữ. Watch for the fierce dog. Hoặc coi chừng chó dữ. Cái chữ này cũng nên dùng cho người được luôn nè, nhưng mà xài cho người nó hơi bất lịch sự. Nó hơi ví dụ kinh quá. Fierce. Fierce dog, fierce lion, fierce tiger. Đó. Alright, so which of these animals do you find cute? Cute. Dog. It's just a dog. Yeah. Bird. Bird. Chim bình thường nha, chứ không phải chim đại bàng hay chim gì á. Okay. Yeah. Butterfly, maybe. Yeah. We can fly in the autumn. Yes. So, are there any kinds of animals that looks especially ugly to you? Trắng. And you hate it? Not ugly, but I really hate the mosquito. How about snakes and caterpillars? A snake when you go to the forest, rừng lấy gì rồi. The forest. Sao nghĩ có một tuần cái tự nhiên không nhớ chữ. Forest. Forest. Jungle. Forest or jungle. Yeah. But the mosquito you can see daily in the real life. Yeah. So mosquitoes are everywhere. It hurts us every day, so we should hate them. And snakes only appear on television, or if you go to the forest, forest or jungle, you will see it. All right, I see your point. I hate snakes. I don't hate. Có gặp đâu snake. Yeah, but I saw them kind of regularly. Because when I grew up in the countryside, so I saw them regularly. It's scary. And I especially hate caterpillar and worm. It's not early or scary, but nhìn nó ghê ghê. Yeah. All right. So, do you think that are any of these animals endangered? It needs to be protected. Protect for conservation or protect for because these animals are small. I don't know. Protect for what? My question is, are any of these animals endangered? Mean that they are in the danger of extinction and some kind of d'accord. Okay. Lion. Lion, yeah. Bear. Bear, yeah, that's right. Yeah. Đang bị mosquito cắn này. Cái chữ cắn của con muỗi thì nói sao?
Nên là biết nó mệt quá, trắng nữa. Không biết. Đó là cái chữ sting hồi nãy á. Vậy Cái Hiếu con côn hả? trùng mà nó cắn mình cứ nói là sting hết. Chứ mình không có nói là bite nha. Bite thật kỳ kỳ vậy đó. Sting là đốt. Sting. Okay. So do you know the reason why people hunt bear and lion? Bear for get skin of bear. Yeah, the skin. Skin. And yes, skin, because I think skin of bear is very warm That's right. yeah. Lion, I don't know. I don't know why. Lion, they hunted for skin too, for its A skin claws. chứ? Claws, Yeah, yeah. okay. Claws là gì? Không biết. Claws là cái móng á. They think that they think that the claws of tigers will bring them fortune and good luck. Okay. And speaking of bear, people hunt bear for its gall. Bear's gall mean mật gấu. Chào lấy đi. Ron. Mật gấu. Ron. Gall là mật gấu. Bear's gall. Bear Ron là có sở hữu mà phải S nữa. Đúng rồi. Còn nó Okay. So, which animals of these can be pets? nó lại dùm lên cái chữ claw là cái gì? Claw. Claw là cái móng. Claws. Cái đồng âm á. Claws là cái móng nè. Có thể SMS vô, tại vì nó có nhiều móng. Còn một chữ đó là jaw. Jaw hình như cũng có S luôn á. Jaws. Jaw này là cái hàm. Yeah. Jaw thường xài cho hàm răng của con cá mập á. Jaws. Claws. Okay, now let's move on. Now let's move on to our listening part today. Look at these two pictures. The first pictures is the meerkats. Đây là con trồn thì phải. Đó là con trồn gì đó không biết. Con trồn đó là con shark gì á? Shark có chữ nhớ con trồn đó là sơ gì á? Squirrels. Như vậy có chữ S á. Yes. Đúng rồi, con cái loại mà nó sống trên đảo. Như là bình thường nó đi 4 chân, nó ăn cỏ, ăn trái cây rồi thôi. Khi nào nó thấy cái gì đó lạ lạ, nó đứng lên hàng 2 chân nó hóng. Vậy này là vẫn là con trồn hả? Đó là một loại trồn gì đó. Này bên mình không có. Đây là khu Nam Mỹ, khu châu Phi rồi nó có nhiều. Okay, just listening to it. Now the second picture is pandas.
So, do you know anything about pandas? Yes, in China, very nhiều. There are Ở many. China nhiều lắm There are luôn. a lot of pandas in China, Yeah. or you can say China is famous for its pandas. It's a national Okay. animals. Like panda is a national animals of China. Con linh vật á, linh vật quốc gia luôn á. So what is the national animals of Vietnam? Ủa có nữa hả? I think yeah, Có gì buffalo. á? Con buffalo. Cái gì? Con buffalo. Con trâu. Ủa, có hả? Ủa chứ mấy con kia không có hả? À lộn, mấy nước kia không có hả? Mấy nước kia có hết á, chỉ có nước mình thì nó không rõ ràng thôi á. Ví dụ như con sư tử là của Singapore, tức là national. Đúng rồi. Rồi con voi là của nước Lào kế bên. Chính xác nha. Campuchia thì không biết. Thái Lan là Ờ, gì nè? Thái Lan hình như cũng con dâu ấy á. Không, ủa sao mình có đi cái thì mình thấy là con voi nó vừa cho ý là Thái Lan hay Campuchia thì nó cũng đều rất là trân trọng quý giá. Ờ, nó gọi là thần voi. oh, I see. Mà thấy hai nước đều ấy á, là nó cũng không biết. Còn Ấn Độ thì con gì nó cũng thờ hết. Con cow nghe, con buffalo, con snakes, bất cứ cái gì luôn. Ừ. Ờm, Châu Âu thì hình như nhiều đúng không? France hình như đựng gà phải. Really? I don't remember. Okay, so pandas is famous in China. So do you know their food? Do you know what their food is? Their diet. Cái chế độ ăn đó là gì? Do you know it? Pandas? Pandas hả? Ăn lá được phải không? Lá cây trúc. That's right. Wait for me a minute, right? Ok. I'm back. So panda eats candy corn, like cái mía đường đó là mình gọi là candy corn. Không biết sao. Thì con panda này nó ăn cái cây đó. The panda eats candy corn and the leaves of bamboos. Bamboo là cái cây tre đúng không? Ừ. So now look at this table. There are 7 questions about meerkats and pandas. First, where do they usually live? 2, what do they usually eat? What do they do when not eating? How many babies do they Ok. have? How long do they live in the wild? How long do they live in captivity? When endangered. Okay. Now listen to a zookeeper. He is talking about meerkats and pandas. And try to answer the questions. I'll play the
audio for you. Page 49, Lesson 11A, Animals and Nature. Activity 3, Part B. Listen. A zookeeper is talking about meerkats and pandas. Answer the questions in Part A. Did you guess correctly? Welcome to our behind-the-scenes tour. Thank you. Have any of you visited this zoo before? No. Yes. Okay, well, welcome and welcome back. First, we're going to look at some small animals that you probably know from TV shows. Oh. Do you know what they are? Squirrels? No, not squirrels. They're meerkats, and they come from the southern part of Africa. As you can see, they're busy eating at the moment. Can you see what they're eating? They look like insects. They live on live insects and also small reptiles like lizards and snakes. Yuck. They aren't afraid of snakes at all, and when they're not eating, they spend a lot of their time looking for food, hunting food, and a lot of time socializing. Socializing? Huh? Yes, they groom each other, like monkeys do, and they play a lot. They seem to have a lot of fun. Yeah, the babies are very cute. How many babies do they usually have? Usually about 3. And so how long do they live? Well, in the wild, it varies, but on average, they live to the age of about 10. And in captivity, a little longer, about 12 years. But actually, that guy there, see that big one there? Yeah. He's 16 years old. A real old-timer. He's the boss of the group here. Look, he's showing that little one who's boss now. Oh, yeah. It's okay. Any questions before we go to the next area? Are these animals endangered at all? Well, lucky for them, they live in desert areas where there aren't so many people, so they're pretty safe from extinction. And they're very tough, so they survive even in hot, dry weather. Well, that's good. Yeah. Any more questions? No? Okay. Let's move on and see what we have coming up. And now these are probably the most valuable we have with us. You all know what they are, don't you? They're Panda bears. Yes, they're giant pandas. But they aren't a kind of bear at all. They come from... China, definitely. Right, China. What you see them eating now is the only thing they eat in the wild. Bamboo. Bamboo, exactly. Just listen for a moment. Quiet. You can hear them eating. Wow, listen to that. Did you hear? Yeah. They spend a lot of their lives eating. That's because bamboo isn't very nutritious, so they have to eat a lot of it to get the calories they need. And when they aren't eating, they spend most of their time resting. And sleeping. Yes, and sleeping. The females have 1 or 2 cubs, but in the wild, only one of them survives. She abandons one of them. Oh. Well, she can't look after 2. Oh, that's terrible. That is. This one here is called Ling, and she's pregnant now with twins. It's very unusual for pandas to breed in captivity, so we're very lucky. Well, when's the happy event? In 2 months. And how old is she? She's 10 years old, and in captivity she can expect to live till she's about 25. Ooh. And in the wild? Well, we don't know. The fact is, there aren't many giant pandas in the wild. We don't know exactly how many. They live in high forests in the west of China, and their habitat's getting smaller. Oh. There are probably less than 1,000 in the world, and 100 of those are in zoos. See, we must protect them. Yeah. Any more questions? Can you tell us if they're not... Alright. So now let's answer these questions. Meerkats. They live in the
certain part of Africa. Yeah. And how about pandas? China. China. Did you hear the exact place? Like, habitat. No. Cái môi trường sống của nó. No. Alright, we will listen to it again. So, how about their diet? What do they use? Bamboo. Meerkats first. America's insect. Let's see, fish, and pandas. Insect mà. Oh, okay, sorry. Insect. Don't need a fish. Yeah. Pandas. Bamboo. All right. What do they do when not eating? Cái gì socializing á? Socializing. Sleeping, resting. Sleeping, resting. 3. Baby, do they have 3? 2. 2. Nó còn bắt cái gì phía sau đúng không? Này hả? 10. 10. Rồi không nghe được. Bên Bana không nghe. Okay. 12. 12. Cái này. 25. 25. No, yes. No. Yes. Okay, now let's check. China, you heard China. Alright. Okay. 11A, Animals and Nature. Activity 3, Part B. Listen. A zookeeper is talking about meerkats and pandas. Answer the questions in Part A. Did you guess correctly? Welcome to our behind-the-scenes tour. Thank you. Have any of you visited this zoo before? No. Okay. Welcome, and welcome back. First, we're going to look at some small animals that you probably know from TV shows. Oh. Do you know what they are? Squirrels? No, not squirrels. What did you hear? Words. Squirrels. Mà không biết đó là con gì. Squirrels. Squirrel. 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 They're meerkats, and they come from the southern part of Africa. They come from a certain part of Africa. As you can see, they're busy eating at the moment. Aww. Can you see what they're eating? They look like insects. Yes, they live on live insects and also small reptiles like lizards and snakes. Did you hear the full sentence? They live on Insect and hình như ăn snake. Yeah, they live on là gì? Sống ở trên. Sống. Live on nghĩa là sống bằng cái gì đó, ăn Ừ. cái gì đấy. They live on insects. And cái gì đó sao nghe lại rồi. They live on live insects. They live on live insects. And also small reptiles like And also reptiles. like lizards and snakes. Like also Snake. reptiles like Snake.
snake and They look like insects. Yes, they live on live insects and also small reptiles like lizards and snakes. Lizard. lizard, yeah, and snakes. So here, insects and reptiles like lizard and snakes. Okay. Yuck. They aren't afraid of snakes at all. They aren't. They're Like lizards and snakes. Yuck. They aren't afraid of snakes at all. they're free. They aren't. They're not. Yeah. Aren't Yeah. afraid of snakes at all. Không có sợ. Okay. And when they're not eating, spend a lot of their time looking for food. When they are not eating, They're looking for food. they spend a lot of time looking for food. No, not at all. They aren't afraid of snakes at all. And when they're not eating, they spend a lot of their time looking for food. Đúng chưa? Ở phía sau, cái chỗ này là vậy là câu 3 là looking for food. Rồi cái nữa, Hunting food and hunting food. Hunting là gì? Hunting food. Chữ hunt á. Hunt. Là gì? Hunt là đi Bắt. Săn tất cả săn bắt. săn bắt thức ăn, tìm thực phẩm. Rồi, a lot of times socializing. and lots of time socializing. Rồi, vậy có socializing. Socializing? Socializing. Yes, they groom each other like monkeys do. And they play a lot. And they play a lot. Cái play a lot nào. They seem to have a lot of fun. Yeah, the babies are very cute. How many babies do they usually have? Usually about 3. And so how long do they live? Well, in the wild, it varies. But In the wild, it Wild. in the wild, it gì Ừ. đó? It có cái động từ ở đây. it varies. How long do they live? Well, in the wild, it varies. In the wild, They vary. it varies. Vary là thay đổi. Dao động. Cái câu này mình nghe rõ ràng là nó nối chữ này qua chữ khác luôn á. Nghe lại thử cái chỗ này coi nó nối cái chữ nào ấy với nhau. Usually about 3. And so how long do they live? Well, in the wild, it varies. Nó nối cái chữ nào với nhau? Wild với it. Ready. Đúng rồi, it in the wild it varies. Rồi, nói tiếp nào. But on average, they live to the age of about 10. But on gì? They live about 10. Well, it varies. But on average, they live to the age of about 10. But on average. it lives to the age of about 10. And in captivity, a little longer, about 12 years. And And in the captivity, they are longer, about 12 years. a little bit longer. A little bit longer. They live to the age of about 10. And in captivity, a little longer, about 12 years. Hơi nhanh. Captivity a little bit longer to about 12 years. But actually, that guy there, see that big one there? Yeah. He's 16 years old. Oh. A real old timer. He's the boss of the group here.
chưa? Yeah, 16 years old. Here's about a longer. Cái câu cuối á. He's the boss of the group here. Đầu đàn, the boss of the group here. Look, he's showing that little one who's boss now. Oh, yeah. It's okay. Any questions before we go to the next area? Any question before we go to the next area? Thường thì mấy cái câu mà nó nối với nhau vậy đó, mình nên đọc nghe cho nó rõ, và sau này nó sẽ làm mình bớt bị phân tâm hơn, mình biết nó đi đến đâu á. Are these animals endangered at all? Well, lucky for them, they live in desert areas where there aren't so many people. So They live in gì? any questions before we go to the next? They're living on Are these animals endangered at all? Well, lucky for them, they live in desert areas where there aren't so many people. There's a real son. Not many people. They live in desert area. Desert. Khu vực sa mạc á. Sa mạc. Desert Yes. animals. Where there aren't many people there. Không có người, nó không bị endangered. No. So they're pretty safe from extinction. So they are very safe from extinction. Cái phần từ safe from extinction. Được an toàn hoặc khỏi cái gì đó. Bị nguy hiểm là in danger of cái gì đó. Còn không bị là không bị nói là safe from. Now. Okay. And they're very tough, so they survive even in hot, dry weather. Oh, that's good. Any more questions? No. Okay, let's move on and see what we have coming up. And now these are probably the most valuable animals we have with us. You all know what they are, don't you? Yes, they're giant pandas. But they aren't a kind of bear. Giant pandas. Giant. Khổng lồ á. Giant pandas. They come from Asia. China, definitely. Right. They come from China. China. What you see them eating now is the only thing they eat in the wild. Is the only thing they eat in the wild. Nghĩa là cái thứ mà mình đang thấy nó ăn á, là cái thứ đồ ăn. Bamboo. Bamboo, exactly. Just listen for a moment. Quiet. You can hear them eating. Oh, wow, listen to that. Did you hear? Yeah. They spend a lot of their lives eating. That's because bamboo isn't very nutritious, so they have to eat a lot of it to get the calories they need. What did you get from his saying? Cái là ông vừa nói cái ý gì á? Nó rất là ăn, nó dành thời gian rất là ăn nhiều nên cái gì cơ thể nó rất là nutritious, được dinh dưỡng hơn. Không, nó là they spend a lot of their time eating. Con panda nó ăn rất là nhiều. Bởi vì the bamboos are not very nutritious. Cái loại tre nó không có nhiều dinh dưỡng nên nó ăn nhiều vô, so they have to eat a lot of them to get enough calories they need, để có đủ calories. Nghe lại thử. Did you hear? Yeah. They spend a lot of their lives eating. That's because bamboo isn't very nutritious, so they have to eat a lot of it to get the calories they need. Okay. And when they aren't eating, they spend most of their time resting. And sleeping. Yes, and sleeping. Resting and sleeping. Right.
The females have 1 or 2 cubs, but in the wild, only one of them survives. The female has có cái chữ cubs. Cub là cái con gấu con á. The females have 1 or 2 cubs, but in the wild, only one of them survives. 1 or 2 cubs. 1 or 2 cubs, but in the wild, only one of them survive. Survive. Chỉ có một con được sống sót. She abandons one of them. Abandoned one of them. Có nghĩa là sao? Abandon là gì? Rời bỏ. Bỏ. Này nó không, nó nuôi có một con thôi, nó có 2 con, nó nuôi có một con thôi. Oh! Well, she can't look after 2. Oh, She can't look after 2. that's terrible. This one here is called Ling, and she's pregnant now with twins. It's very unusual for pandas to breed in captivity, so we're very lucky. Well, when's the happy event? In 2 months. How old is she? She's 10 years old, and in captivity, she can expect to live till she's about 25. Ooh. And in the wild? Well, we don't know. The fact is, there aren't many giant pandas in the wild. We don't. Okay, so in captivity they can live up to 20. But in the wild, he doesn't know that how long the panda will live. Thì nó Because phải there are not too many pandas in the wild. Thường cái con này nó sống trong nó được nuôi nhiều hơn là nó tự sống ngoài. know exactly how many. See, they live in high forests. Là cái chỗ mà còn cái chỗ này là nó đang nói về cái môi trường sống nè. Ooh. And in the wild? Well, we don't know. The fact is, there aren't many giant pandas in the wild. We don't know exactly how many. See, they live in high forests in the west of China, and their habitat's getting smaller. They live in in captivity for until 25 years. And more live more. nghe lại nha. Câu một câu cuối thôi á. We don't know exactly how many. See, they live in high forests in the west of China. They live in High forest in western China. rồi. High forest in the west of China. Phía Tây Trung Quốc. The high forest, cái khu rừng phía trên cao một tí. And their habitat's getting smaller. And their habitats are getting smaller. Môi trường sống nó đang thu hẹp lại. Bây giờ nó sống trong captivity nhiều hơn. Oh. There are probably less than 1,000 in the world, and 100 of those are in zoos. See, we must protect them. Yeah. Any more questions? Yeah. Can you tell us if they're not? So they need to be protected because there are Yes. about 1,000 of them in the wild and 100 of them in the zoos. Okay. That's the end of our listening part. Cuốn này nó nói nó khi mà mấy cái conversation nó dùng mấy cái từ nối nghe phải chú ý. Okay, now let's just ask a question before we end. Alright. So, are you concerned about animals becoming extinct? Bear, vậy thôi. Bear, pandas. No, are you concerned about animals become extinct? Concern nghĩa là quan tâm đến vấn đề đó. Yes. Why? Why are you concerned? Why are you concerned?
because I don't like acting of people who hunting animals to get something something in animals, ý là săn bắt để lấy một bộ phận gì đó. Yeah. It is not fair, right? It's not fair. Yeah. Because I usually watch on TV show about animals, viral. Yeah. Animal world. Yeah, animal world. Alright. So what animals in your country are endangered? What animal is our country or endangered? Việt Nam mình ha. Việt Nam mình hình như hồi bữa có cái con gì này quên rồi. Tê giác thì phải. Yeah, that's right. So, tê giác. How can we protect endangered species? I think we must have many laws, điều luật á. Yeah, laws. Laws to protect animal, enforce the laws. Okay, đối với luật đó thì mình sẽ nói là enforce ba cái từ này đều xài được hết. Chỉ có introduce là nó không có bắt buộc nhiều lắm, để giới thiệu một cái loại mới. Còn hai hàng trên enforce và implement thì nó tự là đưa vào áp dụng. Yeah. Okay. To protect animals. So the government should carry out. Okay. Ở đây có một cái cụm là concern about, là quan tâm đến, nhưng mà nó có kiểu là quan tâm đến mà lo lắng về một cái điều gì đó. Nó khác cái chỗ mà mình hay dịch là quan tâm đến, interested in nha. Interested in cái kiểu như là thích thú một cái gì đó. Concern là lo lắng nhiều hơn. Right. So in the next period we will lesson section B, protecting our environment. Cái này thì bài này rất là nhiều từ nói nha. Ghê lắm. Còn một tí thời gian chúng ta có thể bàn thêm về một số cái này. So now look at these pictures. The first one, deforestation. What is deforestation?
Sự phá hủy rừng. Phá hoại rừng, phá rừng. It means cutting down the trees or set the forest on fire. Yeah. Wildfire. Okay. The second picture. Water pollution. Water pollution. Water. Ô nhiễm nguồn nước. Yeah. The Này, ô third nhiễm one, không khí. air pollution. So do you have these environmental problems where you live? Yes. Which of them? Where you live in France? Yes. Where you live? Where you are living? Pháp thì đá này không có. So. Còn nhưng mà cái nóng là thế giới các kiểu là cái đó là chung rồi đúng không? Sự Yeah. nóng Global warming. Global warming. Okay. So what other environmental problems do you have where you live? Are there any kinds of environmental problems where you live? Về vũ trụ đây thì khá tốt. So perfect that you can find out anything. Okay. Leave it for the next period. We'll talk about it more. Yeah. Và hôm sau chúng ta sẽ có học bài này. Mình sẽ có một số thứ bên đây. Đây có một cái bài về global problem. Đây. Bài này chủ yếu nói về nature nhiều. Protecting and preserving and protecting the environment. Về Linh rảnh thì Linh có thể coi đây trước ha. Để Linh học cho lẹ. Viết bài cho lẹ. Nhiều từ lắm mà nhiều từ lắm. Okay, so do you have any question? Ủa mà nếu mà cái này có cái cuốn này thì nhiều khi Linh cũng tự tra cũng được. Rồi không sao. Có rảnh tra không đó? Thế là về có tra không đó? Để coi. Ủa ngày mai học hay thứ năm học vậy? Mai học bài này. Mai học vậy? Thế là cứ về coi qua bài này ha. Coi như là bài tập ở nhà đây, về coi cái bài này cho em. Học từ vựng của nó, còn nếu có từ nào mà kiểu tra không ra, không hiểu nghĩa thì ngày mai Nguyên hỏi qua đây. Mình coi cái từ nào không biết thì mình hỏi. Không thì mình lướt luôn. Đó nha. Okay. Alright, so goodbye for now. Okay, bye. See you tomorrow. Okay, bye.